Perhaps may I ask Dr. Ting, what do you remember? Bác sĩ Now, number one I want you to remember is the diagnosis of glaucoma does not depend on the levels of intraocular pressure. Intraocular pressure, you mentioned the keywords, is not important in the diagnosis of glaucoma. cái nhãn áp thì không phải quan trọng trong chẩn đoán glaucoma. Anh trả lời rất là chính xác. And then the second thing I want to emphasize last time is the use of OCT for measurements of the retinal nerve fiber thickness is critical to make a accurate diagnosis of glaucoma. Dùng OCT để đo cái chiều dài lớp sợi thần kinh là quan trọng nhất trong chẩn đoán glaucoma. Very good. So we mentioned retinal nerve fiber, we mentioned myopia. So I'll finish off the lecture perhaps in another 25-30 minutes and then we'll go for lunch. Chúng ta sẽ có kết thúc bài nói chuyện trong vòng 25 phút và chúng ta sẽ đi ăn cơm. Again, just remind you, this is the FDT frequency doubling technology visual field, and you see inferior nasal defects for this patient. Trên cái hình này chúng ta thấy tổn thương phía mũi dưới ở bệnh. By the way, glaucoma is the most common disease that would show a bilateral nasal field defects. Glaucoma là cái bệnh phổ biến nhất của cái tổn thương mũi dưới. But generally, what you would expect to find here is the nasal defects. They often respect the horizontal midline. Thì các tổn thương của glaucoma thì nó sẽ ở phía mũi thì nó sẽ tôn trọng cái đường giữa. So glaucoma, you often see bilateral superior nasal defects or bilateral inferior nasal defects. Thì tổn thương glaucoma có thể là tổn thương phía mũi trên hoặc mũi dưới. So here is example, you see nasal defects and it's bilateral. Cái này là tổn thương mũi dưới và hai bên. Now, remember this pair of optic discs I showed you on Tuesday. Cái này là cái hình gây thị tôi đã chiếu cho các bạn coi vào thứ Ba. All of you almost would think this pair of optic discs are glaucomatous. Hầu hết các bạn đều nói cái này là glaucoma. And I would like to use this example to demonstrate how deceiving it could be when you just study the optic disc size, optic cup size, and the cup disc ratio. Tôi muốn dùng cái hình này để nói cho các bạn biết là cái hình gây thị nó sẽ đánh lừa các bạn như thế nào. You can see the right eye actually looks pretty cup, and the left eye also look cup. You mean that high cup disc ratio, right? And you can basically describe this optic disc as cupping. Cupping, yes. Cái này nó là lõm đĩa. But the problem is the evaluation of cupping is very subjective. Đánh giá cái lõm đĩa thì nó rất là chủ quan. The point is, how do you consider an optic disc as cup? Làm sao các bạn đánh giá được đây là một cái lõm đĩa? It's difficult to judge. You do not measure it, but you just based on your past experience, seeing lots of normals and seeing glaucoma patients, and then you come to the conclusion, wow, this disc looks a little bit abnormal, it's unusual, and then you say this is cupping. Các bạn sẽ không thể đo được, các bạn chủ yếu dựa vào cái kinh nghiệm của mình qua cái việc soi đáy mắt coi thì những người bình thường và những người glaucoma mà các bạn đánh giá cái này là lõm đĩa. But the fact is there's a huge variations in terms of the size of the cup, even in normal individuals. Và cái điều là trong một quần thể dân số thì cái lõm đĩa này nó sẽ khác nhau trong quần thể bình thường. And likewise, there is variations in the cup size among patients with glaucoma. Và cái lõm đĩa này nó cũng thay đổi trong cái quần thể bị bệnh nhân glaucoma. So if you just look at the disc, that would be very, very inaccurate. Nhìn vô cái lõm đĩa này nó rất là không chính xác. If you want to make a diagnosis of glaucoma. Để chẩn đoán glaucoma. Now, how about the rim? I mentioned about the rim is also one of the factors we consider to detect glaucoma. Cái viền thị thần kinh là một cái yếu tố để mình chẩn đoán glaucoma. Now again, when you look at the rim, you probably would mention Isenru ISNT, inferior superior nasal temporal. Khi nhìn vào cái rim này chúng ta sẽ đánh giá dựa theo cái quy luật Eisen. It's the reference that you adopt to evaluate whether there is rim narrowing.
You This is the reference. The reference. inferior usually is the thickest, and then the superior, and then the nasal, and then the temporal rim. Thông thường thì cái lõm viền sợi thần kinh nó sẽ tuân theo cái quy luật Eason. But again, this is subjective. Và nó là chủ quan thôi. And it may not be very reliable. Và nó không có tin cậy được. And how about the cup-test ratio? In this side, the cup-test ratio, I would say would be about 0.8 if you agree. Cái lõm đĩa này là 0.8, bạn có đồng ý không? So cup-test ratio 0.8 is pretty big. Then you say this patient has glaucoma. 0.8 này rất là tệ và bạn nghĩ là đây là glaucoma. Again, this is not accurate. Nó không có chính xác. Most advanced glaucomatous optic discs show large cup-test ratio. Đa số các trường hợp glaucoma về nặng nặng thì có lõm đĩa rộng. But there are also a lot of normal individuals will show a large cup-test ratio. Nhưng mà cũng có trường hợp bình thường nhưng mà lõm đĩa rất là rộng. And there are also glaucoma patients with a small cup-test ratio. Có những bệnh nhân glaucoma lõm đĩa hẹp. So it becomes very confusing. Nó rất là gây nhầm lẫn. So, and that's why reading the retinal nerve fiber layer is more informative for you to judge whether this eye is normal or not normal. Thành ra dựa vào cái lớp sợi thần kinh thì tốt hơn để đánh giá glaucoma. Now, although we see enlarged cup-test ratio, perhaps narrowing of the rim over here, but we don't see actually any loss of the retinal nerve fiber layer for both eyes. Nhìn vô cái hình gai thị thì đúng là thấy có cái rim ở phía trên nó bị mỏng, nhưng mà nhìn xuống dưới thì nó không có. As I mentioned on Tuesday, when you look at the retinal nerve fiber layer, the red represents thick retinal nerve fiber layer, and retinal nerve fiber layer distribution is thickest over the supratemporal and infratemporal bundles. Những hình ở dưới thì như tôi đã nói là màu đỏ có nghĩa là dày, và thường thì cái gai thị nó sẽ dày ở vùng phía dưới và phía trên. So this is what we call as the RNFL retinal nerve fiber layer thickness map. Cái này là cái bản đồ chiều dày lớp sợi thần kinh. And this is a very normal looking retinal nerve fiber thickness map. Cái này rất là bình thường. So when you study the retinal nerve fiber thickness map, you can compare the distribution of the bundles over the superior side and inferior side. Khi mà nhìn những này chúng ta sẽ so sánh giữa phía trên và phía dưới. And then you also compare the right and the left. Và so sánh giữa trái và phải. Basically check for symmetry. Nó có đối xứng nhau không? The infratemporal retinal nerve fiber layer generally is a little bit thicker than the supratemporal retinal nerve fiber layer bundles. Thường là ở dưới nó sẽ dày hơn ở trên chút xíu. So you see a little bit more red over here than here. Các bạn thấy là nhiều màu đỏ ở dưới hơn ở trên. Likewise, you see a little bit more red over here than here. Cũng giống vậy, ở dưới nó nhiều đỏ hơn ở trên. Now, so based on the retinal nerve fiber layer profile, you can be sure that this patient does not have any optic nerve disease. Nhìn vô cái hình này, hình ở dưới thì các bạn sẽ thấy chắc chắn là bệnh nhân không có bệnh thần kinh thị. Despite the fact that the cup-test ratio is increased, despite the fact that the rim perhaps looks a little bit narrow. Mặc dù nhìn trên cái hình gai thị thì thấy nó cái lõm đĩa rộng mà nó có mỏng viền. Now let's look back to this patients. So we have here again, when you study the retinal nerve fiber layer, you study the symmetry. What you can appreciate here is there is a symmetry in the distribution of the retinal nerve fiber layer between the superior side and the inferior side. Nhìn vô cái hình này chúng ta sẽ coi cái bản đồ coi nó có đối xứng không, mình coi so sánh giữa trên và dưới. So loss of the retinal nerve fiber layer over here. Ở phía trên nó bị mất lớp sợi. And loss of the retinal nerve fiber layer over here. Chỗ đó nó cũng bị mất luôn. For both the right and the left. Cả hai đều bị mất. And this correspond to the visual field defects. Nó thích hợp với cái hình thời thị trường này. But you have to be careful when you interpret the retinal nerve fiber thickness deviation map. Nhưng mà phải cẩn thận khi đánh giá cái bản đồ deviation. As I mentioned the other day, you all are familiar with this T-SNEAT profile, retinal nerve fiber profiles after circle scan. Thường các bạn quen thuộc với cái bản đồ, cái hình nãy thầy chỉ là. But again, I ask you to move away from these circle scan measurements to look at the map measurements. Các bạn đừng có nhìn vô cái phần ở phía dưới này nữa mà phải nhìn vô phần phía trên. I always ignore this part of information.
Chúng ta bỏ qua cái phần này đi. So when you study the deviation map, what you can see here, there is a correspondence between the thickness map over here. You see thin retinal nerve fiber layer, and you also see red pixels. So red pixels mean the measurements here are below the normal reference ranges. Chúng ta thấy cái sự tương ứng giữa cái hình phía trên này, phía dưới này các bạn thấy phía trên này nó giảm cái lớp sợi thần kinh, thì ở dưới này nó hiện màu đỏ, có nghĩa là nó nằm ngoài cái giới hạn bình thường. And the question I have for you here is for this side. Sorry. For the left eye. Chúng ta nhìn vào bên trái. The question I have for you is, now we are comfortable and we can say the right eye is abnormal because this eye has superior retinal nerve fiber layer thinning. The question I have for you is there any inferior retinal nerve fiber thinning? Now we see the deviation map. This is shown in red. Those of you who like to study the circle scan, you see the 6 o'clock is also red. Chúng ta nhìn vào cái hình bên trái này, chúng ta thấy là rõ ràng phía trên này nó bị mất lớp sợi thần kinh, nhưng mà ở phía dưới này thì có câu hỏi cho các bạn là liệu nó có mất lớp sợi thần kinh không khi nó hiện màu đỏ ở đây. So let us have a show of hands. How many of you would think the inferior retinal nerve fiber layer is abnormal, is thin? Các bạn ai nghĩ cái này là bất thường thì giơ tay lên ạ. Anyone? Okay, we see one hand, two hands, three. Okay. How many of you would think the inferior side of the optic disc of the retinal nerve fiber layer is normal? Các bạn ai nghĩ cái này là bình thường ạ? Ở phía Very good. So actually we have half, but when we have disagreement between the thickness map and the deviation map, we always would look at the thickness map as a reference. Nếu mà chúng ta không có thấy sự tương xứng giữa hai cái hình này thì chúng ta sẽ nhìn vào cái hình này. It's very interesting for us to see the inferior 6 o'clock and also in the deviation map, this part is abnormal. Như cái hình này các bạn thấy ở đây bất thường, và nhìn vào cái bản đồ này cũng thấy ở đây là bất thường. But we also need to understand the anatomy of the distribution of the retinal nerve fiber layer also varies between individuals. Và chúng ta phải nhớ là cái giải phẫu của cái lớp sợi thần kinh thì nó khác biệt giữa các người khác nhau. I'll show you another example. Here, again, is one of our research patients. Một trong những bệnh nhân trong nghiên cứu của tôi. Coming back for follow-up. Tái khám. And this is the optic disc for both the right and the left. Gái thị phía phải và trái. Now, this is a very typical myopic optic disc. Rất gái thị cận thị điển hình. Is myopia common here in Vietnam? Có. So you do see these pictures a lot. You do see this type of optic disc very often. They are difficult to examine. Nó có khó để khám không? Very difficult, you agree? Because these optic discs are often toothed and also they have very extensive area of power papillary atrophy. Thường thì nó rất là khó khám tại vì gai thị nó nghiêng và nó có cái vùng papillary dịch là sao ta? Thoái hóa quanh. And you see this patient's minus 8 diopter, this this is right eye OD and this is left eye OS. It's high myop. Này cái cận thị rất là cao. When you only examine the optic disc, it could be again very confusing. Here you see an enlarged cup-to-disc ratio. It's not as big as the previous case, but you see the cup-to-disc ratio in this case would be at least 0.7. Cái hình này thì cái lõm đĩa rất là rộng, 0.7. When you follow the rim, it appears also that the rim here is pretty thin over the temporal side. Cái hình bên cái rim ở phía thái dương nó rất là mỏng. And then you're confused. Và rất là không có chắc. Whether this eye has glaucoma. Cái mắt này có bị glaucoma hay không? But I would like to again have a show of hand. How many of you now think with the pictures we have here would think this patient has glaucoma? Ai nghĩ cái bệnh nhân này bị glaucoma? Nobody. How many of you would think this is actually a totally normal individual? Cái này ai nghĩ cái này là hoàn toàn bình thường ạ? Very good. So you all learn very well. Now that's why you see OCT plays a very important role
telling us whether an eye has an optic neuropathy. Đó là lý do tại sao cái OCT nó rất là tốt để đánh giá coi gai thị có bị tổn thương hay không. Now listen carefully. What I mentioned here is not glaucoma, whether this eye has an optic neuropathy. Chúng ta nói về neuropathy, bệnh lý của gai thị thần kinh nói chung thôi. I will talk about that a little bit later. Tôi sẽ nói về nó lây. But now look at the deviation map. You see all these red pixels. Chúng ta nhìn vào cái màu đỏ, cái vùng màu đỏ. And when you look at the circle scan, I'm sure when you study the circle scan in those pre-now, you would appreciate there is red sectors over the inferior side and the superior side. Nếu chúng ta nhìn vào cái hình cắt vòng tròn thì chúng ta bảo đảm sẽ thấy một cái phần hiện màu đỏ. In the map, we see more red. The question is these regions abnormal? Trên cái bản đồ thì chúng thấy màu đỏ nhiều hơn, thì liệu là cái này là bất thường hay không? And the answer is they are not abnormal. They are normal. Mà câu hỏi trả lời là nó là bình thường. And you can see very clearly the retinal nerve fiber is by red inferior-temporally and supratemporally for both the right and the left. Chúng ta thấy là cái sợi thần kinh của phía trên và phía dưới nó rất là dày. And the reason why we see abnormalities over the deviation map is because the normative database we used for determining whether a pixel is normal or abnormal is from individuals who are largely non-myopic. Và lý do là tại vì cái giá trị bình thường mà chúng ta sử dụng để so sánh thì nó đánh giá trên những người bình thường không có bị cận thị nặng. And as I said, there are individual variations in the distribution of the supratemporal and infratemporal retinal nerve fiber bundles. Và như chúng ta nói là có cái sự khác biệt giữa từng người khác nhau về cái lớp sợi thần kinh ở phía trên và phía dưới. In myopic eyes, trong cái mắt bị cận thị, the supratemporal thì cái bó sợi thần kinh phía trên và phía dưới nó sẽ nó hội tụ về phía hoàng điểm. So you see here is a case we can measure the retinal nerve fiber bundle angle, infratemporal, supratemporal, the angle between this bundle. We can measure it. Cái hình đó là nó thể hiện cái góc giữa hai cái bó sợi thần kinh phía trên và phía dưới. And you can see the more myopic you are, the narrower is this retinal nerve fiber bundle angle is. Thì cái mắt nó càng cận thị càng cao thì cái góc nó càng nhỏ. So when you look at this case, it's high myope, the retinal nerve fiber bundles converge towards the macula, leaving this area relatively abnormal compared with the normative database that the instrument used to judge whether these regions are normal or abnormal. Thì như cái hình ở trên này chúng ta thấy là cái góc này nó bị hướng về phía hoàng điểm, thành ra nó chừa lại cái phần này, nó so sánh với người bình thường là nó sẽ mỏng hơn. So that's why you have to be very careful when you interpret OCT. Thành ra chúng ta phải rất là cẩn thận khi đánh giá OCT. First of all, don't just look at the ring, don't just look at the circle scan. Không có dựa vào cái scan hình tròn. Because the circle scan assessment could be deceiving. Nó có thể đánh lừa chúng ta. And even with the map, it could be deceiving if you're not studying the thickness map. Và ngay cả đối với cái bản đồ này thì nó cũng có thể đánh lừa chúng ta nếu chúng ta không nhìn vô cái bản đồ phía trên. Now, this is a case I saw when I was in the previous Orbis program in mainland China. Cái này là cái hình từ cái chương trình Orbis lần trước của ông ở China. So that hospital, they didn't have a Goldman appellation tonometer, they didn't have visual field, but they have an OCT, spectral domain OCT. Nó không có cái đo Goldman, không có thị trường, nhưng mà nó có cái OCT này. So the doctors there, they show me this patient and bring me the scan. Well, they said it's a glaucoma patient and asked me how to manage this patient. Một bác sĩ ở đó ở bệnh viện nó đưa cái hình này hỏi tôi là đây phải là glaucoma hay không và hỏi tôi cách điều trị. Now what we can see here, the right eye, normal or abnormal? Phía bên phải bình thường hay không bình thường ạ?
normal, right? Very good looking retinal nerve fiber distribution. Left eye, normal or abnormal? Mắt bên phải thì bình thường, mắt bên trái như thế nào ạ? Abnormal. Wait, basically, when you compare right and left, you can see less red over the thickness map. And when compare superior and inferior retinal nerve fiber bundle, you see lots of the color over the superior side. Mắt bên trái là bất thường, như chúng ta so sánh với bên phải và bên trái, và so sánh từ trên dưới chúng ta thấy nó bất thường. So there is superior thinning of the retinal nerve fiber. Mỏng lớp ở phía trên. The inferior, probably, if you're comparing to the right, you can also guess there might be some early thinning for the left inferior side. Ở phía dưới thì cũng có thể là nó bị mỏng khi so sánh với phía bên tay phải. Easy, right? Có dễ không ạ? There is also correspondence, some thinning over here, some thinning over here, some thinning over here in the deviation map. Cái bản đồ deviation thì nó cũng tương ứng những cái màu đỏ ở đây. So OCT is very powerful to tell you whether there is an optic neuropathy or not. Cái OCT thì nó có nhiều màu sắc để nó cho mình biết là có phải là bệnh lý thần kinh thị hay không. But this is the optic disc of the left eye of that patient. Cái gai thị bên trái của bệnh nhân. So what do you see? Các bạn thấy gì ạ? Is it a glaucomatous optic disc or not? No, it's Cái này not. phải glaucoma hay không ạ? It doesn't look glaucomatous because the cup-to ratio is normal and the rim is relative normal. But as I said, that may not be a very reliable indicator of glaucoma. The most important feature that you pick up from this photograph is the color of the rim, which looks pale. Như các bạn thấy thì cái lõm đĩa thì bình thường, cái viền thần kinh cũng bình thường, nhưng mà như tôi đã nói là chúng ta không có nhìn vào cái thần kinh thị mà chúng ta nhìn vào những cái vùng màu sắc của cái bó sợi thần kinh nó hơi bị mờ đi, nhạt màu đi. So when you look at the right eye, I hope you can appreciate better the differences in terms of the rim color. Chúng ta nhìn thấy so sánh với bên phải, chúng thấy nó hơi nhạt màu đi. So we just learned from Dr. Ho's lecture, rim color of the new retinal rim is an indicator of non-glaucomatous optic neuropathies. Như bài giảng của Dr. Hồ thì nếu mà chúng ta thấy cái vùng rim này nó nhạt màu, có nghĩa là nó bệnh lý không phải của glaucoma. So that's why I mentioned to you OCT is very powerful to tell you whether an eye has an optic neuropathy or not. Thành ra như tôi đã nói là cái OCT này rất là mạnh trong việc đánh giá coi có bệnh lý thị thần kinh hay không. But you always need to examine the optic disc yourself using slit lamp biomicroscopy. Nhưng mà các bạn phải khám gai thị bằng slit lamp. Because you can only read the color of the rim when you look at the patient. Bởi vì các bạn phải coi cái màu của cái viền sợi thị thần kinh. So new retinal wound pallor was found to be highly specific for non-glaucomatous optic neuropathy. Cái nhạt màu vùng rìa là rất là đặc hiệu cho bệnh lý không phải thị thần kinh, không phải glaucoma. And when we see retinal nerve fiber thinning and there is a pale new retinal rim, we have a list of differential diagnoses. Khi chúng ta thấy có giảm lớp sợi thần kinh và gai thị nhạt màu thì chúng ta có một cái list chẩn đoán phân biệt. So we have different etiologies of optic neuropathies: ischemic, inflammatory, compressive, infiltrative, traumatic, radiation, infectious, nutritional deficiency, toxic, hereditary. A whole different list of different categories of optic neuropathies. Có rất là nhiều cái nguyên nhân nó gây ra cái bệnh lý thần kinh không phải glaucoma như trên bảng. And each category has its individual causes, and you need to work up to determine what is causing the optic neuropathy. Chúng ta có thể phân loại ra và chúng ta phải biết được là bệnh thuộc vào cái loại nào. So fortunately, it's actually not difficult to diagnose non-glaucomatous optic neuropathy, and it's not difficult to identify the etiologies of these non-glaucomatous optic neuropathies. Và nó cũng không khó để chẩn đoán bệnh lý gai thị không phải glaucoma và chẩn đoán nguyên nhân của nó. I do not have time to go through every individual optic neuropathies with you today. Tôi không có đi sâu vào từng cái hôm nay.
But these are pretty textbook stuff. You can always refer to the internet to check the clinical history and the features with reference to each of these optic neuropathies. Các bạn có tìm tìm trong textbook hoặc là trên internet về mấy cái bệnh này. And one last thing that I would like to also share with you is about our APD. Và cái cuối cùng chúng ta nói là về cái RBD, phản xạ đồng Our APD stands for relative afferent papillary defects. khiếm khuyết phản xạ đồng tử hướng tâm. So, which eye got an our APD in this slide? Cái mắt nào bị RBD trong cái này? So this is right eye and this is left eye. Bên phải và bên trái. Left eye. Very good. So trái you all are familiar with our APD. So I just want to clarify the concept about when you would detect an RBD. Tôi muốn làm rõ là khi nào các bạn sẽ phát hiện được RBD. Do you see an would you see an RAPD in glaucoma patients? Các bạn có thấy RBD ở bệnh nhân glaucoma hay không? Okay. Yes or no? How many of you would say no? Ai nói không ạ? How many of you would say yes? Ai nói có ạ? Okay. So would you see RAPD in patients with non-glaucomatous optic neuropathy? Non-glaucomatous. Non-glaucomatous optic neuropathies. Có RBD ở bệnh nhân bệnh lý thị thần kinh không phải do glaucoma không ạ? So we see the other part of you would think you would see RABD in non-glaucomatous optic neuropathy. Some of you would think you would see an RABD in glaucoma. The point is you will see an RABD in every kind of optic neuropathies, provided that. Và tôi muốn nhắc lại là chúng ta có thể tìm thấy RBD ở mọi trường hợp bệnh lý thị thần kinh. Provided that one eye is worse than the fellow eye. Trong điều kiện là một mắt nó tệ hơn mắt còn lại. Relative afferent papillary defect. Khiếm khuyết phản xạ đồng tử hướng tâm. You have to digest this term carefully. Chúng ta phải tiêu hóa cái này cẩn thận. So relative means relative to what? Tương đối là tương đối với cái gì? It's relative to the other eye. Tương đối với cái mắt còn lại. So I saw some clinical notes the other day. I saw RABD on the right eye and RABD on the left eye. Cái hôm trước tôi thấy có trong bệnh án này có cái RBD mà mắt bên phải và RBD mắt bên trái. And this is not possible. Nó không thể xảy ra được. Because it's relatives. Cái đó là tương đối. So we can only see RABD on one eye. Chúng ta chỉ có thể thấy RBD ở một mắt thôi. And afferent, what does the word afferent means? Cái chữ afferent có nghĩa là gì? It means sensory. Có nghĩa là cảm giác. So we're talking about optic nerve. It's the sensory component in the RABD we're talking about here. Chúng ta nói về cái thị thần kinh là cái tế bào, cái cơ quan cảm giác. Papillary defect. So we have a problem with the pupil. Phản xạ, chúng ta nói về cái khiếm khuyết phản xạ đồng tử. So this is RAPD. Đó là cái thuật ngữ RBD. So this term means you have an optic nerve problem. It's a sensory nerve. Chúng ta có vấn đề về cái thần kinh thị, đó là thần kinh cảm giác. Relative to the fellow eye. Nó tương đối với lại cái mắt còn lại. Now the second question I would like to ask you is, would you be able to see an RPD in an eye with a visual acuity of 6.6? So if you have both eyes having visual acuity of 6.6 20/20, would you be able to detect an RABD? Nếu bệnh nhân có hai mắt thị lực đều 6/6 hết thì chúng ta có RBD hay không? So how many of you would say yes, you can still detect an RBD in both eyes with a visual acuity of 20/20? Ai nói có thì giơ tay lên ạ. Okay, a few. How many of you would say no, we cannot detect RABD when both eyes visual acuity are normal? Ai nói không thể phát hiện RBD ở hai mắt đều tốt? Okay. RABD can still be detected in a patient with visual acuity 20/20 for both eyes. Câu trả lời là có thể xảy ra khi mặc dù hai mắt đều thị lực tốt hết.
is relative in terms of the relative loss of retinal ganglion cells. Cái tương đối này là mất lớp sợi thần kinh tương đối. So when you see an OC picture like this, you will see there is a difference in the number of retinal ganglion cells between the right and the left. Khi nhìn hình này chúng ta có thấy sự khác nhau giữa số lượng tế bào thần kinh giữa bên phải và bên trái. So you have more retinal ganglion cell on the right and less retinal ganglion cell on the left. Bên phải thì có nhiều tế bào thần kinh hơn. And then basically you would be able to see an RAPD for the left side. Bởi vì chúng ta sẽ thấy được cái RAPD ở bên mắt bên trái. For this side, we just mentioned earlier, the retinal ganglion cell numbers probably would be very similar between the left and the right because you see the retinal nerve fiber layer thickness is pretty much comparable between the right and the left. Nhưng cái hình này thì chúng ta thấy giữa bên phải và bên trái nó cũng tương xứng nhau. So even though this patient is a glaucoma patient, I don't think we can detect an RAPD for this patient. Thành ra bệnh nhân này mặc dù có glaucoma mà tôi không nghĩ là chúng ta có thể thấy được RAPD. Some of you may wonder actually the left eye got a little bit thicker retinal nerve fiber layer than the right. The average retinal nerve fiber layer thickness measured from the circle scan 76 on the left, 71 on the right. Như các bạn đã thấy trên bảng thì cái chiều dày lớp sợi thần kinh ở bên trái thì dày hơn bên phải là 76 so với 71. So if your eyes are sharp enough, you might be able to detect an RPD for the right eye. Thành ra cái mắt mình có đủ sắc sảo để có thể phát hiện được RPD từ 76 tới 71 rất là nhỏ. So again, the retinal nerve fiber layer tells you a lot about whether you will see an RPD. Thành ra cái lớp sợi thần kinh này có thể nói cho bạn biết là các bạn có thấy được RPD hay không. But if you don't have an OCT with you, nếu mà không có OCT, then an RAPD is actually a very handy clinical technique that you can master to determine whether there is an optic neuropathy or not. Ra nếu mà không có OCT thì cái RAPD là rất là hữu dụng để đánh giá coi có bị glaucoma hay không. So one last thing I would like to talk is cái điều cuối cùng, this optic disc. When you describe optic disc, when you write down in your clinical notes, obviously this optic disc look very glaucomatous. Many of our residents in Hong Kong will say this optic disc is pale. Khi chúng ta đánh giá sợi thần kinh của mắt này thì đa số các bác sĩ nội trú đều nói là cái này nó bị nhạt màu, gây thị nhạt màu. But I would just want to remind you that this optic disc does look pale. Doesn't look pale. Does look pale. Nó nhìn rất là nhạt màu. Because the rim tissue is almost gone for this eye. The rim is the rim tissue is almost gone, disappeared. Yeah, cái này nó mất hết lớp sợi thần kinh rồi. So this is a very end stage glaucoma. Cái này là giai đoạn cuối glaucoma. And when we comment the color of the disc, basically we are commenting the color of the new retinal rim. Và khi đánh giá cái màu của lớp của cái thị thần kinh thì chúng ta đánh giá cái màu của cái lớp viền. We are not interested to comment on the color of the cup. Chúng ta không có thấy thích thú khi đánh giá cái cup, cái màu của cái cup. Because the cup is pale anyway. Thì cái cup lúc nào nó cũng nhạt màu hết. So we describe that this is pink or pale. Pink is the term we use to describe normal color of the optic disc. We use pink. Pale means normal is actually easy. That this is the pink or pale. Pink hồng có nghĩa là bình thường, pale là nhạt màu, là bất thường. But I would encourage you to be more specific. Nhưng mà tôi muốn các bạn đánh giá chi tiết hơn. Instead of saying the disc is pink or pale, you should say whether the rim is pink or pale. Chúng ta đánh giá là thay vì nói là gai thị nhạt màu hay là hồng, chúng ta đánh giá là viền thần kinh nhạt màu hay hồng. Because in glaucoma, what you can see here is the remaining rim tissue actually looks pink. Bởi vì các bệnh nhân glaucoma thì cái viền thần kinh nó thường là nó vẫn còn hồng. It's not pale. Nó không có nhạt. And pink tells me that this is not non-glaucomatous optic neuropathy. Và cái gai thị hồng này thì nó nói cho ta biết là cái này không phải là bệnh nhân không phải glaucoma. A pale rim tells me that this is non-glaucomatous optic neuropathies. Và nhạt màu có nghĩa là tổn thương thần kinh thị không phải glaucoma. So I will stop here just to recap
what we learned in the last few days. Number one, you don't diagnose glaucoma based on intraocular pressure levels. Chúng ta Sorry. chúng ta không có đánh giá thần glaucoma dựa vào IOP. Number two, the diagnosis of glaucoma is predicated on a thin retinal nerve fiber layer and a narrow neuroretinal rim. Và chẩn đoán chẩn đoán glaucoma dựa vào mỏng lớp sợi thần kinh và mỏng cái rim. And the reason why we also need a rim definition here is because all kinds of optic neuropathies would have a thin retinal nerve fiber layer. Và cái lý do chúng ta nhắc tới cái rim này là tại vì tất cả các bệnh lý thị thần kinh đều làm mỏng cái lớp sợi thần kinh. That's why for diagnosis of glaucoma, not only you need a thin retinal nerve fiber layer, but also you need to examine the rim carefully. Đó là lý do tại sao bên cạnh cái mỏng lớp sợi thần kinh chúng ta phải đánh giá cái viền sợi thần kinh. But when the rim assessment is difficult, then the retinal nerve fiber layer can give you a more sensitive marker to tell whether the optic nerve is normal or abnormal. Khi mà đánh giá cái viền nó khó khăn thì cái chiều dày lớp sợi thần kinh là nó nhạy hơn trong việc chẩn đoán glaucoma hay không. And the third thing I want you to remember is when you see a thin retinal nerve fiber layer, don't say it is glaucoma. Điều thứ ba là khi mà thấy cái mỏng lớp sợi thần kinh thì đừng có nói là glaucoma. As I mentioned many times, all kinds of optic neuropathies would have a thin retinal nerve fiber layer. Như tôi đã nói thì tất cả các bệnh lý thị thần kinh đều gây mỏng lớp sợi thần kinh. And examining the color of the rim is important for you then to differentiate whether it is glaucomatous or non-glaucomatous. Và coi cái màu của cái viền sợi thần kinh là quan trọng trong đánh giá glaucoma hay không. Right. I think that's all I wanted to tell you this morning. Thank you. Đó là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn.